Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, cả nhà đã thức dậy từ rất sớm. Một ngày mới lại bắt đầu bằng những công việc quen thuộc. Sakina đã trở về với nhịp sống thường ngày của mình. Từ sáng sớm, cô đã cắt cỏ cho đàn gà. Hakan thấy mẹ làm việc thì tò mò tiến đến, đưa bàn tay nhỏ định chạm vào đống cỏ. Sakina lập tức nhắc, cẩn thận, đừng làm bẩn tay nhé. Cỏ này dành cho gà, không phải cho con đâu. Sau những ngày xa cách, Hakan lại càng muốn quanh quẩn bên Sakina. Đó vừa là niềm vui, vừa là sự vất vả của Sakina. Đang làm việc, Sakina bỗng nhớ ra một chuyện. Cô quay sang nhiếp ảnh gia. Tôi quên mất anh đã mang kem đến. Hôm nay tôi mới biết. Có lẽ số kem đã được cất đi từ trước mà Sakina không để ý. Nhưng khi nhắc đến đồ ăn, cô lập tức nghĩ đến các con. Sakina nói, bọn trẻ thích ăn thịt gà lắm. Rồi cô tự hỏi, hôm nay tôi nên nấu món gì cho bữa trưa nhỉ? Và làm thế nào để tất cả đều có một bữa ăn đủ no? Một lúc sau, Sakina bước ra khu vườn. Những luống rau đã phát triển rất nhiều trong thời gian cô đi xa. Cô nhìn thấy Rachel đang đứng gần liền gọi. Rachel, lại đây ăn dưa chuột đi. Sakina hái một quả rồi đưa cho con. Sau đó, thấy đứa trẻ tiến đến gần luống cà tím, cô lập tức nhắc. Đừng đụng vào cà tím nhé. Những quả cà tím vẫn chưa đến lúc hái. Cô quay sang các con rồi dịu dàng nói. Con yêu, mẹ sẽ làm kem cho các con. Sau khi hái đủ những thứ cần thiết, Sakina quay vào nhà chuẩn bị bữa trưa. Bên trong, Hakan vẫn cứ quấn lấy mẹ. Sakina gọi, mang sữa của Hakan đến đây. Cô cần cho cậu bé uống sữa trước. Nhưng Hakan không chịu hợp tác. Sakina vừa chuẩn bị đồ ăn vừa nói, tránh ra một chút, con yêu. Sakina thở dài. Nó không chịu uống sữa. Cô đành nghĩ cách khác. Cho Hakan ăn kem đi. Có lẽ một chút kem sẽ khiến cậu bé vui hơn và chịu ăn. Trong khi đó, nồi thịt vẫn đang được nấu trên bếp. Sakina nhìn những đứa trẻ rồi nói, món ngon này là dành cho các con. Cô kiểm tra nồi, để thịt nấu thêm một chút nữa, rồi gọi, các con, lại đây ăn kem đi. Căn nhà nhỏ trở nên ồn ào hơn. Nhưng đó lại là thứ âm thanh mà cô đã nhớ nhất khi còn ở Kampala. Sau nhiều ngày chỉ nhìn thấy con qua điện thoại hoặc nghĩ về chúng trong những đêm đi bộ dài, giờ đây Sakina đã có tất cả ở ngay trước mắt. Bữa trưa cuối cùng cũng được chuẩn bị xong. Mọi người ngồi lại với nhau. Sakina nhìn Rachel rồi nhắc. Rachel, đi rửa tay đi. Dậy nào. Cô nói thêm. Rửa tay thật sạch nhé. Đối với Sakina, việc chăm con luôn nằm trong những điều rất nhỏ như vậy. Không chỉ cho ăn no, mà còn phải nhắc chúng rửa tay, mang giày, thay quần áo, uống nước, ngủ đúng giờ. Những việc tưởng đơn giản nhưng lặp lại từ sáng đến tối. Sau bữa trưa, Sakina lại ngồi xuống chải tóc cho các con. Cô gọi, lại đây, mẹ chải tóc cho. Đứa trẻ cứ xoay người khiến Sakina phải nhắc. Con yêu, đừng cử động.
từng lọn tóc được trải lại. Sakina nhìn con gái rồi mỉm cười. Con gái mẹ trông xinh đẹp quá rồi. Rachel rất thích mái tóc dài của Zoya. Sakina kể, Rachel muốn có mái tóc dài giống Zoya. Zoya đã 6 tuổi. Rachel sẽ học mẫu giáo cùng chị. Sakina nói, Zoya 6 tuổi rồi. Rachel học mẫu giáo cùng Zoya. Zoya sẽ lên lớp 1 vào năm sau. Đối với một người mẹ, thời gian đôi khi được đo bằng những điều như thế. Mới ngày nào còn phải bế trên tay, giờ đã biết tự ăn, biết đọc thơ, biết giúp mẹ làm những việc nhỏ. Sakina nhìn các con lớn lên từng ngày, vừa vui vừa lo. Bởi tương lai của chúng vẫn chưa thật sự ổn định. Sau khi mọi người ăn xong, vẫn còn một ít cơm thừa. Sakina không muốn lãng phí. Cô gọi các con mang phần cơm ấy ra cho đàn gà ăn. Những đứa trẻ cầm bát chạy ra ngoài. Đàn gà lập tức kéo đến. Một buổi trưa bình dị cứ thế trôi qua. Không ai nghĩ rằng chỉ ít phút nữa, một tin tức sẽ khiến toàn bộ sự bình yên ấy lập tức biến mất. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia nhìn Sakina rồi nói, tôi quên chưa nói chuyện này với cô. Sakina quay lại. Giọng cô vẫn rất bình thường. Có tin gì mới không? Nhưng lần này, câu trả lời không phải một chuyện nhỏ. Nhiếp ảnh gia nói, chủ đất đã gửi tin nhắn. Anh ngừng một chút rồi nói tiếp. Họ nói chúng ta phải rời khỏi căn nhà. Sakina sững lại. Nhiếp ảnh gia nói, chúng ta chỉ còn 1 tuần nữa thôi. Không gian dường như im lặng trong vài giây. Sakina hỏi lại, như thể cô chưa tin điều mình vừa nghe. Chúng ta chỉ còn 1 tuần sao? Nhiếp ảnh gia xác nhận. Theo lá thư này, chúng ta chỉ có 1 tuần để rời đi. Cô vừa gặp lại các con, vừa bắt đầu thu xếp lại cuộc sống. Và giờ đây, cô lại nhận được thông báo rằng căn nhà đang ở cũng không còn là nơi có thể tiếp tục ở lại lâu dài. Sakina nhìn quanh căn nhà. Khu vườn cô đã trồng. Tất cả bỗng trở nên mong manh. Cô đau đớn nói, tôi phải đi đâu đây? Rồi nhìn về phía các con. Tôi biết đưa 3 đứa trẻ này đi đâu bây giờ. Đó mới là điều khiến Sakina sợ nhất. Nếu chỉ có một mình, có lẽ cô có thể tìm một nơi ở tạm. Có thể chấp nhận thiếu thốn trong một thời gian. Nhưng cô còn có những đứa trẻ. Và Hakan vẫn còn rất nhỏ. Sakina nói trong mệt mỏi. Karim thì không chăm sóc các con. Sakina nói, anh ta còn đuổi tôi ra khỏi chính căn nhà của mình. Cô tiếp tục, anh ta cứ làm phiền tôi mãi. Sakina thở dài. Tôi mệt mỏi quá rồi. Nếu tôi xây nhà ở đây một lần nữa, Karim có thể lại tìm cách chiếm lấy căn nhà của tôi. Đó là nỗi sợ không phải không có cơ sở. Sakina nói tiếp, tôi đang phân vân không biết có nên xây nhà trên mảnh đất mới hay không. Nhiếp ảnh gia cố trấn an. Mảnh đất mới đã được đưa vào hệ thống rồi. Anh nói, cô đừng lo. Nhưng Sakina vẫn chưa thể hoàn toàn yên tâm. Sakina nói, tôi phải chờ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất chính thức. Cô còn nhắc đến phần đất phía trước. Phần đất phía trước cũng phải được xác định rõ ràng. Nếu ranh giới không được phân chia cụ thể, tranh chấp với Karim vẫn có thể tiếp tục. Sakina nói, sau khi mọi thủ tục hoàn tất, tôi mới có thể yên tâm bắt đầu xây căn nhà mới. Sau vài giây suy nghĩ, Sakina tiếp tục nói, hiện giờ tôi vẫn chưa thể xây. Cô giải thích, Karim vẫn còn sở hữu phần đất phía trước. Chính điều ấy khiến cô do dự. Nếu xây quá sớm, có thể những vấn đề về lối đi, ranh giới hoặc quyền sử dụng đất lại khiến công trình phải dừng. Trong lúc nói chuyện, Hakan lại chạy đến. Sakina lập tức quay sang con. Uống nước đi, con yêu. Dù tâm trí đang ngập trong nỗi lo mất nhà, dù trong lòng đang hoang mang đến đâu, cô vẫn phải tiếp tục làm mẹ. Sakina chợt nhắc đến Ali. Cô nói, Ali cũng sử dụng khoản vay hỗ trợ kết hôn để xây nhà. Ali có thể yên tâm xây nhà. Còn cô thì chưa thể. Sakina nhìn các con rồi nói, nhưng tôi còn có 3 đứa trẻ. Mọi chuyện với tôi khó khăn hơn rất nhiều. Với cô, mỗi quyết định đều phải nghĩ đến các con trước. Sakina lại nghĩ đến 2 con gái. Cô nói, tôi không hiểu tại sao Karim không đưa các con gái đi. Cô không hiểu cách Karim lựa chọn. Không hiểu điều anh ta thật sự muốn.
Cuối cùng, Sakina chỉ còn biết ngẩng lên rồi thở dài. Chúa ơi, tôi mệt quá. Có lẽ đó là câu nói chân thật nhất trong ngày. Chỉ là sự mệt mỏi của một người phụ nữ đã phải đối mặt với quá nhiều chuyện trong một thời gian quá ngắn. Mà thời gian cô có lúc này chỉ còn 7 ngày. Để chuẩn bị cho những đứa trẻ trước một cuộc chuyển nhà mà chính cô cũng chưa biết sẽ đi về đâu. Bởi cô hiểu, trẻ con không nên phải mang những nỗi lo của người lớn quá sớm. Nhưng trong đầu Sakina, một câu hỏi vẫn lặp đi lặp lại. Sau 1 tuần nữa, mình sẽ đưa các con đi đâu? Sakina từng nói chuyến đi Karbala là trải nghiệm đẹp nhất trong cuộc đời. Ở đó, dù phải đi bộ hàng chục km, cô vẫn không cảm thấy mệt mỏi. Nhưng khi trở về nhà, những bước chân khó khăn nhất lại nằm ngay trước mắt. Không phải trên con đường hành hương, mà là con đường tìm một nơi thật sự thuộc về mình. Sakina không cần một căn nhà thật lớn. Điều cô cần nhất chỉ là sự chắc chắn. Và một mái nhà mà khi tối đến, cô có thể đóng cửa lại và biết rằng sáng mai mình vẫn được thức dậy ở chính nơi đó. Nhưng hiện tại, tất cả vẫn chỉ là hy vọng. 1 tuần đang bắt đầu đếm ngược. Sakina vẫn còn 3 đứa trẻ phải chăm sóc. Cuộc sống không cho cô dừng lại để suy sụp. Ngày mai, Sakina vẫn phải thức dậy. Và có lẽ, điều khiến Sakina kiệt sức nhất không phải việc phải rời đi, mà là cô vẫn chưa biết nơi nào đủ an toàn để đưa các con mình đến. Giữa căn nhà nhỏ, tiếng trẻ con vẫn vang lên. Mọi thứ trông vẫn giống như một ngày bình thường. Nhưng đối với Sakina, từ giây phút nhận được lá thư ấy, cuộc sống đã bắt đầu một cuộc đếm ngược mới. Và rằng sau tất cả những mất mát, Sakina chỉ muốn xây được cho các con một mái nhà mà không ai còn có quyền lấy đi.